Chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Giờ để bắt đầu mình sẽ xem một đoạn clip sau đây nha. Vui ha Nị ha. Thì đây là một bản aria rất nổi tiếng có tên là O mio Babino Caro, tạm dịch là Cha kính yêu của con ơi, trong vở opera có tên Gianni Schicchi của nhà soạn nhạc người Ý Giacomo Puccini. Thì điều thú vị ở đây là vở opera này không hề nổi tiếng, chỉ có cái bản aria này nổi tiếng thôi. Vậy thì aria là gì? Sao không gọi luôn là opera mà lại gọi là aria? Để cô giải thích Nị nghe nha. Thì trong một vở opera sẽ có nhiều bản nhạc nhỏ ở trong đó. Mấy bản nhạc này sẽ được chia thành hai loại. Một loại là aria, loại thứ hai là recitative. Thì recitative là kiểu như là dẫn chuyện, những cái đoạn đối thoại giữa các nhân vật. Còn aria là đoạn solo, tâm sự của nhân vật chính thôi. Thì cái bản aria ở trên là lời của cô nhân vật chính nói với ba cổ. Xin ba cổ cho cổ được ở bên cạnh chàng trai cổ yêu, nên nó mới nghe tha thiết như vậy á Nị. Nhạc sĩ Puccini còn có nhiều vở opera khác nổi tiếng hơn nữa, ví dụ như vở La Bohème nè, hay là vở Madame Butterfly. Thì cái vở Madame Butterfly này rất là thú vị nha, vì nội dung là về một cô geisha người Nhật, chứ không phải là một cô gái người châu Âu nào khác đâu nha. Thì cô gái này được một chàng sĩ quan người Mỹ cưới làm vợ, nhưng sau đó anh chàng này quay trở về Mỹ, còn cô gái người Nhật vẫn ở lại và vẫn luôn chờ đợi anh này trong vô vọng. Giờ mình sẽ nghe thử cái khúc cao trào trong vở opera này nha. Và đó là cái bản aria Un bene vedremo, nghĩa là vào một ngày đẹp trời rồi chúng ta sẽ thấy. Khúc này là lúc người thân khuyên cổ quên chàng trai kia đi, và cổ từ chối, đồng thời cô cũng bày tỏ hy vọng là một ngày nào đó cổ sẽ gặp lại anh ta. Mi
Quá nhiều cảm xúc luôn nị ha. Thì như nị cũng thấy đó, nội dung opera bây giờ đã trở nên đa dạng hơn. Có thể là thần thoại nè, truyện cổ tích, và cũng có thể là tiểu thuyết lãng mạn như cái bản Madame Butterfly ở trên á. Hay chỉ đơn giản là một câu chuyện tình yêu nào đó truyền miệng thôi cũng được nữa. Thì đất nước nổi tiếng nhất về opera vẫn là nước Ý, với những nhà soạn nhạc rất tài năng như là Giacomo Puccini nè. Và một nhà soạn nhạc nữa cũng cực kỳ nổi tiếng là Giuseppe Verdi. Người ta hay nói opera nhàm chán, nhưng mà những cái vở opera của Verdi thật ra không hề nhàm chán nha. Ông luôn biết cách thay đổi giai điệu sao cho người xem và người nghe có thể đi từ bất ngờ này sang bất ngờ khác. Giờ mình sẽ nghe khúc mở đầu của bản opera nổi tiếng nhất của ông là Traviata, tạm dịch là Người đàn bà lầm lạc, được sáng tác dựa trên tiểu thuyết Trà Hoa Nữ của nhà văn Alexandre Dumas. Giai điệu nghe rất là quen đúng không nị? Mà lại dễ nghe chứ không hề nặng nề. Tiếp theo đây là một cái khúc mở đầu khác của một vở opera khác tên là La Forza del Destino, tức là sức mạnh của số phận. Vở này cũng rất hay. Nghe thử nha nị nha. Nị thấy hay không nị? Khúc đầu hoành tráng, còn khúc sau tình cảm da diết. Như cô đã nói Verdi luôn biết cách điều chỉnh giai điệu để tạo bất ngờ cho người nghe. Thì ngoài Ý ra, ở Pháp có một nhà soạn nhạc nữa cũng rất nổi tiếng ngày nay. Chỉ ngày nay thôi nha, cô nhấn mạnh chỗ này nha. Nhà soạn nhạc đó là Georges Bizet. Dù ông sáng tác nhiều nhưng mà người ta chỉ nhớ đến ông nhiều nhất qua một vở opera nổi tiếng nhất của ông, đó là Carmen. Vở opera này nội dung là về một cô gái thích yêu đương tự do, kiểu quen anh này nè rồi đá anh kia và cuối cùng bị một trong những anh đó bắn chết.
Mô típ đó thì thật ra khá thường bây giờ, nhưng mà vào thời đó nha, lúc ra mắt lần đầu tiên á, vở diễn đã bị chỉ trích thậm tệ về nội dung. Mãi tới sau này khi mà Bizet mất á, vở opera này mới được trình diễn lại và được công chúng đón nhận tới tận ngày nay. Khúc nhạc vừa rồi á, là bản Habarena trong vở Carmen đó Nị. Nghe quen quá ha. Sau đây á, cũng là một khúc nhạc khác rất là quen. Đó là bản Le Toreador, nghĩa là bài ca của người đấu bò. Cũng trong cái vở opera này luôn, Nị nghe thử nha. Nghe quen ha Nị. Ngoài ra thì opera ở Đức cũng là một điểm nhấn cao trào cho âm nhạc trong giai đoạn này, và người đã góp phần đưa opera của Đức lên một tầm cao mới là Richard Wagner. Một cái tên nghe quen, rất quen nếu Nị đã nghe bài về Liszt vào tuần trước. Wagner là một trường hợp rất đặc biệt mà cô sẽ nói thêm cho Nị vào tuần sau. Hôm nay cô nghĩ vậy là đủ no nê với một bữa tiệc âm nhạc thịnh soạn rồi. Hẹn Nị vào bài sau nha. Mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị.